Bài cuối, cụm 4 tiệm phá xe quốc lộ 51 có dây mơ dễ má với nhau. Cụm tiệm phá xe ở hai chiều đường trên quốc lộ 51 đoạn qua huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai đều có họ hàng với nhau nên sẵn sàng xử khách nếu bị phản ứng. Trên số báo trước, chúng tôi phản ánh cụm tiệm phá xe trên quốc lộ QL 51 hướng từ thành phố Hồ Chí Minh về thành phố Vũng Tàu và ngược lại, mà theo thông tin chúng tôi có được là đã tồn tại nhiều năm qua. Một trong những lý do các tiệm sửa xe thất đức này tồn tại là họ sẵn sàng chửi bới, cầm hung khí rượt đuổi làm nạn nhân sợ hãi, không dám phản ứng, và cụm tiệm này đều là người thân, họ hàng với nhau. Nhóm phá xe đội lốt người tốt bụng. Ngày 6 tháng 7, chúng tôi có mặt ở quán cà phê Võng, sửa xe của ông Nguyễn Văn Đông trên quốc lộ 51, xã Long An, huyện Long Thành, Đồng Nai. Khoảng 17 giờ, một nam thanh niên chạy xe Vision biển số Cà Mau vào tiệm nghỉ chân, uống nước. Khi khách vừa dừng xe thì ca khoảng 10 tuổi, con trai ông Đông, tiếp cận, nhẹ nhàng rút dây mô bin sườn xe. Khoảng 20 phút sau, nam thanh niên tính tiền rời đi. Lúc ra xe thì khởi động mãi không nổ. Theo kịch bản, Nguyễn Đình Hưng đi tới vừa hỏi thăm, nói xe hết bình rồi đó em, đẩy qua đây anh sạc bình, kiểm tra cho. Tưởng người này tốt bụng, nam thanh niên liền đồng ý mà không ngờ đã rơi vào nhóm phá xe ăn tiền. Ông Hưng cũng là người trước đó đã hướng dẫn ông Đông cách thức rút dây mô bin sườn xe của chúng tôi. Như thường lệ, ông Hưng kiểm tra sơ và nói dây Cura có thể bị đứt rồi tháo ốp nồi ra, báo là xe hư bi, nồi cần thay thế. Lúc này, chúng tôi tới cảnh báo, anh bị hư xe à? Nam thanh niên cho biết xe đang chạy bình thường, sau khi vào uống cà phê thì ra để mãi không nổ. Chúng tôi cho biết đã thấy có người phá xe, lại tôi uống cà phê thấy có người đụng vô xe anh đó. Nói chung cẩn thận người ta phá xe anh coi kỹ nha chứ xe anh không hư gì đâu, chúng tôi cảnh báo. Lúc này ông Đông cùng vợ từ trong nhà chạy ra, ông Đông quát, gì đấy? Chúng tôi nói, tôi đang uống nước, tôi thấy có người đụng vào chiếc xe của khách. Đông trừng mắt, việc của anh à? Chúng tôi tiếp tục cảnh báo nam thanh niên, nãy tôi thấy có người đụng vào xe anh đó, coi chừng bị lừa thì Đông dần tới, vừa chửi thề vừa nói, lừa là việc của mày à? Đụng vào sao lúc nãy mày không nói đi? Đi ra ngoài, công việc thằng nào thằng đấy làm. Tao nói mày có tiếp thu không? Mày ngu thế. Đi ra xã hội là chết oan đấy, biết không? Đồng dọa chúng tôi. Thấy đâu, ông Hưng ngồi cạnh xe liền luồn tay vào trong, gắn lại dây mô bin sườn xe. Vợ ông Hưng và ông Đông liên tục giải thích với nam thanh niên về độ lương thiện của mình và sự bình thường khi xe gặp sự cố. Con người mình đang đi cũng còn bị ốm chứ, xe dắt trong hãng ra còn bị xăng đấy. Thằng ở đâu vào tự nhiên nói phá xe thằng mất dạy, vợ ông Đông chửi chúng tôi, cầm gậy rượt đuổi, đòi đập nát xe. Thấy to tiếng, rất nhiều người gồm vợ chồng, hai con của ông Đông, hai con của Thước Dâu và Hưng xung quanh chúng tôi. Lúc này ông Đông tiếp tục lớn tiếng, lúc nó dắt vào đây, mày thấy sao mày không nói? Vợ ông Đông cũng lớn giọng, chưa có ai làm gì mà mày bảo tao phá xe nha. Mày đang đứng ở nhà tao mà mày nói tao phá xe. Khi có người báo tin, ông Thước Dâu ở tiệm phở sửa xe của mình gần đó cũng xuất hiện. Quá đông người và hung hãn nên chúng tôi chạy, bỏ lại xe máy. Ông Thước một tay cầm gậy dài khoảng 1 mét, một tay điều khiển xe máy rượt theo. Thấy vậy chúng tôi vừa chạy vừa la, nó đánh tôi. Ông chạy lên chặn chúng tôi lại và chửi tục, mày lắm mồm à, mày ngứa mồm à? Hả, mày ngứa mồm không? Thấy có người mang thùng hàng trên xe vào trong, chúng tôi quay lại phản ứng, các ông đang cướp tài sản và dọa báo công an. Vợ ông Đông thách thức, mày gọi công an lại đây nói chuyện với tao hay để tao gọi cho? Mày lo chuyện bao đồng à? Láo tuét, người ta ở đây mấy chục năm rồi, dám buôn bác. Ngay trên quốc lộ 51, ông Thước Dâu cầm gậy đuổi theo chúng tôi vừa nói, tao đập nát xe mày luôn. Lúc này có một nam thanh niên xăm mình, chạy xe quay biển số Đồng Nai tới. Người này cũng là chủ tiệm sửa xe cách tiệm ông Đông vài trăm mét và là em vợ của ông Đông, tên Hà Văn Đồng. Đồng cũng chửi, mày đi đâu đấy việc ai người nấy làm. Vợ của Hưng cũng lớn giọng, yêu cầu chúng tôi xin lỗi vì nhà bà không phá xe. Đi chỗ khác để bọn tao làm việc. Mày nói gọi công an tới đây làm việc, tao tiếp luôn. Bà nói và cho biết sẽ tự gọi công an khu vực tới xử lý phóng viên vu khống. Ông Đồng cũng chửi, đòi chụp ảnh chúng tôi và đuổi đồng nghiệp của chúng tôi, không phải chuyện của em thì em đi. Em đừng lo chuyện bao đồng khi chúng tôi đến hỏi thăm. Sau đó Đồng tiếp cận, dọa chúng tôi, mày bọn nó chưa bốc mày đi. Sau đó, chúng tôi lấy xe rời đi thì Đồng đuổi theo vừa chửi tục vừa dọa, đời này mỗi người một công việc, may mà gặp bọn đấy chứ gặp bọn tao là đánh chết tươi. Nhớ chưa đi ra ngoài, công việc thằng nào thằng đấy làm. Tao nói mày có tiếp thu không? Mày ngu thế. Đi ra xã hội là chết oan đấy, biết không?